Kênh Alo Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh há cảo. Thì mình chuẩn bị đây là 150g bột mì số 8. Thì mình dùng cái loại bột mì số 8 hoặc là bột mì Hoa Ngọc Lan để cho cái vỏ bánh nó trắng và nó mềm. 50g bột năng để cho cái bánh của mình nó có cái độ dai ngon. 20g bột gạo, khi mà mình để nguội bánh nó không có bị cứng, nó vẫn mềm ngon. 2 muỗng canh dầu ăn. Rồi cho hết một chén dung bột mì vô đây. Nửa chén bột năng hay là bột mì tinh. 1 muỗng canh dung bột gạo 20g. Thì nếu các bạn không cho bột gạo thì thôi cũng được nữa. Nhưng mà có bột gạo thì cái vỏ bánh của mình nó mềm ngon. Chút xíu muối. Khi mà mình để nguội cái bánh nó vẫn mềm, nó không có bị khô cứng. Trộn đều xong rồi mình sẽ lường vô đây là 220ml nước sôi, nước vừa sôi luôn. Các bạn sẽ rưới vô từ từ và mình trộn bột liền. Thì mình trộn nước sôi để cho cái bột của mình nó không có bị chảy đó. Khi mà mình lấy trùng bột nó có cái hiện tượng nửa chín nửa sống thì bột nó không chảy. Đó, mình chế vô chỗ nào thì chỗ đó bột nó trong lại thì mình trộn đều vậy để cho nó phủ hết cái phần bột ướt là vừa. Các bạn dùng nếu một lượng bột là một lượng nước. Rồi bây giờ mình sẽ nhồi nè. Và để cho bột của mình nó mềm dẻo ngon thì mình cho vô đây 2 muỗng canh dầu ăn nữa. Cũng như là nó có cái độ bóng. Rồi mình nhồi. Thì lúc này bột vẫn còn nóng tay. Các bạn nhồi từ từ cho nó nguội bớt thì bột cũng mịn lắm, không có bị khô. Mình nhồi một hồi bột nó thành một khối và nó mịn tay vậy nè. Đó, mình nhồi nhanh lắm các bạn, nhồi 5 phút là nó mịn vậy đó. Rồi bây giờ mình sẽ để cái cục bột ở đây. Mình sẽ để đây cho nó nở ha, phủ cái khăn lại để cho bột nó không có bị khô, khoảng 30 phút là được. Trong khi chờ bột thì mình chuẩn bị 100g thịt. Thịt này thì mình chọn cái nửa thịt nửa mỡ các bạn, nó ngon hơn. Thì mình xay ra hoặc là các bạn bằm. 300g tép. Tép thì lột, bỏ hết cái phần đầu và cái cọng chỉ của cái lưng tép á. Rửa cho sạch 300g còn vỏ luôn. Rồi cái phần tép này các bạn sẽ đập dập nè. Mình đập cho nó dập dập vậy nè, để một chút nữa mình băm á, cái tép nó còn nguyên, nó không có bị lợn cợn. Và cái tép của mình nó dẻo nữa. Băm sơ lại thôi. Chuẩn bị thêm 2 cái lá bắp cải hoặc là cái cải thảo á các bạn. Để mình cho vô cái nhân á cho nó ngọt ngon. Mình rửa sạch rồi cắt ra nhỏ nhỏ, các bạn băm nhuyễn luôn. Cho vô trong cái thịt và tép. Mình cũng chuẩn bị nửa cái củ cải đỏ. Thì mình dùng ít thôi các bạn, không cần nhiều. Rồi mình cũng băm nhỏ nhỏ luôn, băm cho nó nhuyễn để nó hòa lẫn với cái nhân ha. Cho hết cái phần cà rốt vô trong cái nhân. Cho vô đây thêm một ít hành lá nữa. Rồi mình sẽ nêm vào đây 1 muỗng cà phê hạt nêm, 1 muỗng canh đường, 1 muỗng canh dầu hào, tiêu xay. Và đây là bột năng hoặc là bột bắp. Các bạn cho vô đây 1 muỗng canh dung để tạo cho cái phần nhân mình nó có cái độ sánh á. Khi mà mình nhồi á, nhân nó dai ngon và nó sánh lại nữa. Rồi nhồi cho nó đều. Cái phần nhân mình nhồi đều rồi mình đem vô tủ lạnh mình để. Quay trở lại cái thau bột thì mình ủ được 30 phút. Các bạn ủ ha, bột của mình nó mới dai ha. Rồi bây giờ mình lấy nó ra nè. Phủ bột khô lên, cũng là bột mì. Mình nhồi. Các bạn nhồi phủ bột khô lên để mình nhồi cho nó dễ, nó không có bị dính tay. Nhồi mình lăn mình nhồi vậy đó, khoảng chừng 5-10 phút luôn. Mình nhồi càng lâu thì cái bánh của mình nó càng dai ngon á.
Đây mình nhồi một hồi mình cảm thấy cái bột nó không có bị dính tay nữa nè, và nó rất là láng luôn. Các bạn làm vậy á, thì cho cái bánh của mình nó dai và săn chắc nữa. Rồi mình nhồi được 10 phút thì cái khối bột nó dẻo và nó có cái độ bóng láng, vậy là được rồi nè. Chia nó ra làm hai, một phần thì mình phủ khăn lại cho nó đừng có bị khô bột, còn một phần thì mình cho nó dài ra rồi chia bột ra. Các bạn chia những cái cục bột vừa vậy đó thì mình gói vừa một cái bánh. Nếu thích ăn bánh lớn thì mình cho lớn, ăn bánh nhỏ thì mình cho nhỏ. Rồi do tròn, ấn cho nó dẹp xuống. Rồi dùng cái cây cán bột á, mình cán xung quanh, cán vậy á để cho cái phần cái mép bánh nó mỏng trước, để một chút nữa mình cán nó đều hơn ha. Rồi phủ bột khô lên. Rồi vậy là mình cán xong rồi đó các bạn. Xong hết cái phần bột rồi, các bạn cán càng mỏng thì bánh nó càng ngon. Rồi mình phủ khăn lại cho bột nó không khô. Thì mình chuẩn bị miếng giấy hay là giấy nướng bánh chống dính. Thì các bạn gập cái miếng giấy này lại nè. Thì mình sẽ làm cho nó, các bạn có thể cắt, dùng cái kéo hay mình cắt ra những cái lỗ á. Mình làm vậy á, thì khi mà mình hấp á, cái hơi nó thoát lên được thì nó mới chín được cái bánh, không thôi là nó không có hơi lên. Đây, nó ra nhiều lỗ nè các bạn. Cho nó vô trong cái sừng hấp luôn. Mình để vô như vậy á, một chút nữa mình hấp á, cái hơi nó thoát lên nè, cái bánh nó mau chín. Cái nhân thì mình lấy từ trong tủ lạnh ra. Mình để tủ lạnh nó lạnh thì nó dai hơn và nó không có bị hôi cái phần nhân nữa. Rồi bây giờ mình múc khoảng một muỗng nhỏ nhân nè, cho nó vô để mình gói. Thì cái bánh này mới gói thì cái nơ cũng không được đẹp lắm đâu. Các bạn gói khoảng chừng vài cái là cái bánh nó đẹp à. Đây mình sẽ gấp mép nè. Gấp xong rồi mình cuộn nó lại. Rồi vậy là mình được một cái bánh há cảo rồi nè. Đây cái bánh đầu tiên luôn, nó hơi xấu. Rồi thì mình gói thêm một cái kiểu mới nữa. Cái bánh này các bạn có rất là nhiều cách gói luôn. Gói hình tam giác nè, gói hình tứ giác nè, rồi gói hình quay dạc nè. Rất là nhiều cách gói, thì các bạn thấy cái cách nào nó dễ thì mình làm. Túm những cái góc này cho nó sát vô. Rồi mình xếp những cái cánh nhỏ nhỏ như nè, cho nó ra cái hình giống như quay dạc vậy đó, nhìn nó đẹp hơn. Rồi đây là hai kiểu gói khác nhau. Mình sẽ gói thêm một kiểu nữa. Các bạn cho vô trong cái sửng hấp mình để sẵn luôn. Đây cái cách này thì mình phải in cái ly để ra cái hình tròn cho nó đẹp và nó có cái độ dừa nữa. Mình cán cái mép cho nó mỏng ra một chút để khi mà mình quấn cái mép nó dễ hơn. Rồi cũng cho một muỗng nhân vô. Mình thấy cái cách này là cái cách thông dụng nhất mà người ta hay gói dùng cho há cảo nè. Túm cái đầu này lại. Rồi đây, mình xong rồi nè các bạn, nhìn cũng dễ thương rồi nè. Mình gói vài cái là mình thấy gói nó đẹp à. Rồi tương tự các bạn gói cho hết cái phần bánh nha. Gói xong thì mình sẽ cho vô trong cái sửng hấp luôn. Thì với cái lượng bột mình trộn vậy thì mình gói được khoảng chừng 40 đến 50 cái bánh. Bắt sẵn nước sôi mình cho vô mình hấp. Và cái bánh này mình hấp lửa trên trung bình 10 phút. Sau khi đủ 10 phút thì tắt bếp luôn.
Bánh của mình chín rồi các bạn. Đây, cái bánh nhìn ngon quá nè, thơm bát ngát luôn. Bây giờ mình sẽ quét một lớp dầu ăn lên trên cái bánh, để khi cái bánh của mình nó nguội á, thì cái phần vỏ bên ngoài nó không có bị chai cứng và nó vẫn mềm luôn. Mình để qua ngày hôm sau bánh vẫn mềm ngon. Rồi gấp nó ra nha các bạn. Há cảo nhân tôm thịt, nhìn rất là ngon rồi nè. Những cái bánh há cảo thì mình sẽ ăn với nước tương ớt, ăn thêm rau nè. Thì cái bánh này các bạn chấm nước tương thì nó sẽ thơm thơm hơn, và ăn không cũng ngon nữa. Nếu như mà muốn bánh nó có cái phần nhân lú ra thì cái bột các bạn mỏng thiệt mỏng thì mình thấy được cái phần nhân à. Bánh rất là ngon, mềm dẻo dai và có cái phần nhân vừa miệng luôn. Cái nhân mình nêm rất là vừa miệng, ăn rất là ngon, cái bột mềm mềm không có bị cứng. Chúc các bạn có cái món bánh há cảo ăn thật là ngon miệng. Và với cái cách gói hôm nay thì mình thấy rất là đơn giản luôn á, ai cũng làm được hết á. Cảm ơn các bạn đã xem video của mình và đừng quên đăng ký kênh ủng hộ mình nha.